Phụ nữ và đàn ông chung phòng, nửa năm trời vẫn chưa mang thai. Mẹ chồng mắng cô là đồ không biết đẻ. Tiếp tập trước, Khúc Thục Nam gượng gạo nở một nụ cười. Nếu như không biết thì cứ nói. Chu Diêu đứng dậy, nhìn thẳng vào mắt Khúc Thục Nam với vẻ khiêu khích. Khúc Thục Nam nghiến răng, rít qua kẽ răng lời cảnh cáo. Bạn học đừng có nói khoác. Biết là biết, không biết là không biết. Thừa nhận bản thân làm sai khó đến vậy sao? Thầy Tiết còn chưa nghe tôi đọc. Sao biết là tôi không biết? Chu Diêu cầm cuốn sách trên bàn lên, từ tốn đọc thành tiếng. Phát âm chuẩn xác, giọng đọc lưu loát, không hề vấp một chữ nào. Nghe qua là biết đã luyện tập chuyên sâu. Chu Diêu vừa đọc xong, ngay lập tức vang lên tiếng vỗ tay của mọi người. Thậm chí có người còn hỏi thẳng trong lớp, đồng chí Chu, tan học có thể dạy tôi được không? Tôi mãi mà không học được cách phát âm. Còn cả tôi nữa, tôi cũng không biết đọc. Tôi cũng muốn học. Yên lặng nào, bạn học mới này. Đọc thì được rồi đó, nhưng phát âm cũng thường thôi. Giọng địa phương nặng như vậy, thì về nhà luyện tập thêm đi. Tất nhiên rồi, về nhà tôi nhất định sẽ luyện. Có chỗ nào không hiểu chắc chắn sẽ tìm cô Khúc học hỏi. Tiết học cuối cùng của buổi chiều kết thúc. Chu Gia Di đã đứng đợi ở cửa. Thế nào, lớp luyện thi đại học học có quen không? Yên tâm đi, tôi quen mà. À, đàn bà đanh đá đó không làm khó bà chứ? Không có, được rồi. Hôm nay tôi không tiễn bà được. Bà mau về nhà nghỉ ngơi cho tốt đi. Vừa chào tạm biệt Chu Gia Di đi được vài bước, thì nghe thấy có người gọi mình. Chu Diêu quay đầu lại. Là bạn học cùng lớp hôm nay, Tống Bội Ngọc. Cậu cũng không học tiết buổi tối sao? Tống Bội Ngọc gật đầu, có chút ngại ngùng nói. Lớp luyện thi tự học buổi tối muộn quá. Mẹ chồng tớ không đồng ý, bà ấy muốn tớ tranh thủ sớm có con. Ồ, hóa ra là vậy. Nhà tớ cũng giục rồi, anh ấy đi làm về sớm, tớ cũng muốn có con nên chắc chắn phải về cùng chồng rồi. Nếu không mẹ chồng lại lải nhải suốt thôi. Đồng chí Chu, tớ có thể hỏi cậu một câu hơi mạo muội không? Tống Bội Ngọc dè dặt hỏi. Đã biết là mạo muội rồi còn hỏi làm gì? Cái thai trong bụng cậu ấy, cậu với chồng dùng từ thế nào? Thế nào mà đậu được vậy? Tớ về cũng sẽ thử với chồng tớ xem sao. Chuyện này đúng là hơi quá mạo muội rồi. Biết nói sao đây nhỉ? Thực ra, tôi và Tưởng Triệu ngủ cùng nhau một đêm là có rồi. Dù là làm vài lần, nhưng lời này cũng chẳng thể nói ra miệng, cậu đừng hiểu lầm. Tớ không cố ý nghe ngóng chuyện của cậu và chồng cậu đâu. Tớ chỉ là nói đến cuối cùng. Chính cô ấy cũng không nói tiếp được nữa. Chu Diêu cũng từng ở nông thôn, nên đương nhiên hiểu được hoàn cảnh của Tống Bội Ngọc. Trong làng có người vợ nào lấy về mấy năm không đẻ được, thì cả ngày ở nhà việc gì cũng phải làm. Còn bị mắng là con gà không biết đẻ trứng. Tôi và chồng tôi cũng thử vài lần mới có được đấy. Cậu đừng vội, cứ từ từ thôi, càng vội thì càng khó đậu thai. Nếu thực sự không được, cậu có thể thử mỗi ngày ăn một nắm đậu nành nhỏ. Ái chà, sao cái phương thuốc dân gian ăn đậu nành này ở đâu cũng có vậy? Tớ đã ăn suốt 2 năm rồi, mà vẫn chẳng thấy có tăm hơi gì. Chu Diêu thấy tâm trạng cô ấy không tốt, liền chuyển sang chủ đề khác. Hai người vừa đi vừa nói chuyện. Tống Bội Ngọc thấy cô không rẽ đi đâu, thì hơi ngạc nhiên. Chu Diêu, chồng cậu không phải là chỉ huy sao? Sao cũng ở khu này vậy? Tôi nhớ các lãnh đạo đều ở viện Tây mà. Mê mơ. Chỉ có 2 người nên không cần ở nơi quá rộng. Ở đây là đủ rồi. Giây tiếp theo, trong tầm mắt xuất hiện một người đàn ông mặc quân phục, sải bước đi đến trước mặt 2 người. Sao hôm nay về muộn vậy? Có mệt không? Không mệt. Hôm nay em được phân vào lớp anh rồi. Lợi hại chưa? Giọng điệu Chu Diêu đầy vẻ khoe khoang. Người đàn ông vô thức xoa đầu cô. Lợi hại, em là lợi hại nhất. Ồ đúng rồi, đây là bạn cùng lớp của em. Đây là Tống Bội Ngọc. Tưởng Triệu lịch sự gật đầu với cô ấy. Chu Diêu chỉ vào cái cổng cách đó không xa. Nhà tôi đến rồi, ở ngay phía trước thôi. Chúng tôi về trước đây. Sau này có cơ hội thì qua nhà tôi chơi nhé. Được, nhìn bóng dáng 2 người biến mất, Tống Bội Ngọc mới hoàn hồn. Giá mà mình cũng mang thai được thì tốt biết mấy. Tống Bội Ngọc về đến nhà. Mẹ chồng Lý Mai đang ở trong sân cùng một người phụ nữ khác. Bác sĩ đang nói chuyện gì đó. Người phụ nữ đó thấy Tống Bội Ngọc về thì ngừng cuộc trò chuyện với Lý Mai. Về rồi đấy à, sao hôm nay về muộn thế? Con không mau đi nấu cơm đi. Lát nữa Tiểu Úy sắp về rồi đấy. Con nói chuyện với bạn học một lát. Con đi làm ngay đây. Tống Bội Ngọc vừa nấu cơm xong, Phương Uy đã về đến nhà. Có mệt không, hôm nay bận không anh? Có muốn uống nước không? Tống Bội Ngọc đứng bên cạnh nghe mà trong lòng thầm đảo mắt. Phương Uy thì có gì mà bận chứ, cả ngày ngồi trong văn phòng. Ta làm lại sớm như vậy, không biết thong dong đến mức nào. Lúc ăn cơm, Lý Mai lại như thường lệ kể chuyện. Trong đại viện vợ nhà ai đó lại mang thai rồi. Nhà ai đó lại có thêm một đứa cháu trai.
Phương Uy chỉ coi như không nghe thấy. Nghe phiền quá thì nói một câu, mẹ. Mẹ đừng nói nữa. Tai con sắp đóng kén hết rồi đây. Lý Mai lườm Tống Bội Ngọc ngồi đối diện, hừ lạnh một tiếng. Chỉ đóng kén thôi thì có tác dụng gì? Phải để tâm vào chứ. Ăn cơm xong, Phương Uy về phòng nghỉ ngơi. Tống Bội Ngọc ở trong bếp dọn dẹp bát đũa. Lý Mai không biết đã lần vào từ lúc nào. Tống Bội Ngọc giật bắn mình, mẹ. Có chuyện gì không ạ? Sắc mặt Lý Mai u ám. Nhà chúng ta mãi không có con, đều là vì người phụ nữ không biết đẻ trước mặt này. Lời nói ra cũng chẳng tử tế gì. Hôm nay Thím Trần hàng xóm qua đây kể cho mẹ một phương thuốc dân gian. Tống Bội Ngọc cứ nghe thấy phương thuốc dân gian là đau đầu. 2 năm nay không biết đã uống bao nhiêu thuốc, thử bao nhiêu cách rồi nữa. Mẹ nói này, hôm nay con chung phòng với Phương Uy. Chú ý là con phải ở trên, phải chủ động. Ít nhất phải được nửa tiếng. Đừng có chỉ lo hưởng thụ. Mới được mấy phút đã không nhịn được mà bắt đầu kêu rên. Nghe rõ chưa? Tống Bội Ngọc cúi đầu, mặt đã đỏ bừng lên rồi. Dạ. Tiếng nhỏ như tiếng muỗi kêu. Giả vờ thanh khiết cái gì chứ? Cái bộ dạng lẳng lơ trên giường đó. Lúc quyến rũ con trai tôi sao không thấy cô ngại ngùng. Mắt Tống Bội Ngọc nóng lên. Lý Mai đều quy hết nguyên nhân không mang thai được lên đầu tôi. Cảm thấy là do tôi suốt ngày bám lấy anh ấy làm chuyện đó, làm cho cơ thể con trai bà ta bị tổn hại. Nếu không có sự cho phép của bà ta mà dám quyến rũ con trai bà ta thì đúng là chán sống rồi. Sau bữa tối, Tưởng Triệu nói với Chu Diêu đang nằm trên ghế sofa. Ăn cơm xong không được nằm ngay, tốt nhất là ra ngoài đi dạo chút đi. Cô ấy đưa một bàn tay ra, giọng điệu nũng nịu, kéo em dậy đi. Tưởng Triệu trực tiếp bế thốc cô từ trên sofa lên. Anh định bế em đi dạo à? Em muốn anh bế sao? Đúng vậy, anh dám không? Tưởng Triệu không nói gì, bế cô đi thẳng ra cửa chính. Đừng mà. Em đùa thôi. Tưởng Triệu không nhịn được, cúi đầu hôn nhẹ lên môi cô một cái. Kết thật, hai người ra ngoài đi dạo. Đi dạo đến tận nhà Uông Trấn. Uông Trấn đang cùng con gái ở trong sân nghiên cứu cách chuyển chậu cho mấy cây cảnh mới mua về. Anh hai, chị dâu hai. Tưởng Triệu dẫn Chu Diêu vào nhà. Uông Nguyên rất phấn khích, hỏi cô tiến độ học tập thế nào, có cần em giúp phụ đạo không? Chu Diêu nghĩ đến môn tiếng Anh của mình, gật đầu nói, thực sự cần em giúp một tay đấy. Trong phòng khách, Vương Huệ nghe thấy tiếng, thấy Tưởng Triệu và Chu Diêu đến thì chào đón hai người vào phòng khách. Đến sớm không bằng đến đúng lúc. Trần Di vừa khéo nấu trà trái cây. Vào đây uống một chút đi. Tưởng Triệu, chị nghe Chu Diêu nói, lần khám thai trước của hai đứa cũng lâu rồi, phải tranh thủ lúc rảnh đưa Chu Diêu đi khám lại một lần đi. Vương Huệ là bác sĩ nên rất quan tâm đến chuyện này. Vâng. Trước năm mới chắc chắn em sẽ đưa cô ấy đi khám lại. Mấy ngày nay xử lý công việc hơi bận, chắc là phải muộn vài ngày nữa. Thật là sắp làm bố đến nơi rồi mà vẫn cứ vùi đầu vào công việc thế hả? Không sao đâu, em thấy dạo này trạng thái khá tốt, không có gì khó chịu cả. Muộn chút cũng không sao. Chu Diêu lên tiếng nói giúp anh. Thế này đi, nếu Tưởng Triệu bận công việc, ngày mai chị vừa khéo được nghỉ, chị đi cùng em. Tiện thể nhờ chủ nhiệm khoa sản kiểm tra kỹ lưỡng cho em một chút. Không phải nói là thai nhi phát triển hơi chậm sao? Vừa hay nhờ người ta xem rốt cuộc là thế nào. Người đàn bà vì muốn đòi lại công bằng cho trà xanh nên đã to gan ra tay lúc Chu Diêu đi kiểm tra sức khỏe. Tiết tập trước, chị Huệ, thôi không cần đâu, em chỉ bận nốt mấy ngày này thôi. Đến lúc đó em đưa cô ấy đi. Uông Trấn ở bên cạnh nói, cứ để chị Huệ em đưa đi xem sao. Chủ nhiệm khoa sản là bạn thân nhiều năm của chị Huệ em, nhờ người ta kiểm tra kỹ xem rốt cuộc là thế nào. Được rồi. Vậy ngày mai em sẽ đi cùng chị Huệ. Ngày thứ hai, Chu Diêu cùng Vương Huệ đến bệnh viện đại viện. Chu Diêu đi theo Vương Huệ nên được coi là người nhà nhân viên y tế. Đi thẳng đến phòng khám phụ khoa, theo Vương Huệ vào trong văn phòng. Một nữ bác sĩ đeo khẩu trang, đang cúi đầu viết lách gì đó. Mỹ Dương vẫn đang bận à? Nữ bác sĩ tên Mỹ Dương đó ngẩng đầu thấy Vương Huệ, liền cười nói, chứ còn sao nữa, sáng sớm ra đã làm tôi mệt chết rồi. Dạo này đang hướng dẫn thực tập sinh, mệt dã rồi đây này. Vương Huệ cũng không tán gẫu với cô ta nữa. Vậy bà chịu khó thêm lần nữa đi. Tôi dẫn con cái nuôi của tôi đến khám. Lần trước con bé khám nói là thai nhi phát triển chậm, bà kiểm tra kỹ cho nó một chút. Hứa Mỹ Dương lúc này mới nhìn kỹ cô gái trước mặt một cái. Hứa Mỹ Dương trêu chọc Vương Huệ, bà có đứa con cái nuôi ngoan ngoãn thế này từ bao giờ thế? Đây chẳng phải là người nhà cậu Tưởng sao? Cậu Tưởng ngày nào cũng bận tối mắt tối mũi, nên tôi đưa con bé đi khám. Vừa dứt lời, Chu Diêu cảm thấy Hứa Mỹ Dương trước mặt, ánh mắt tức khắc trở nên lạnh lùng. Mỹ Dương, bà bắt mạch xem giúp con bé trước đi.
Tôi qua văn phòng, dặn thực tập sinh mấy việc cần kiểm kê hôm nay. Vương Huệ nói xong liền quay người đi ra ngoài. Hứa Mỹ Dương nhìn chằm chằm cô gái trước mặt vài cái. Từ tốn lên tiếng, cô chính là vợ của Chí Huy Tưởng. Chu Diêu nhíu mày. Giọng của Hứa Mỹ Dương nghe rất lạ, giống như hừ lạnh từ trong mũi ra vậy. Nhưng tôi lại không quá chắc chắn. Dù sao đây cũng là lần đầu hai người gặp mặt. Vâng, làm phiền bác sĩ Mỹ Dương rồi. Vẫn nên làm kiểm tra trước đi. Nhanh chóng giải quyết cho xong. Sau này tuyệt đối không đăng ký khám bác sĩ này nữa. Hứa Mỹ Dương đảo mắt một cái, giọng điệu mang theo vẻ thiếu kiên nhẫn. Đưa tay ra đây. Cảm giác khó chịu đó ngày càng mãnh liệt. Tôi không muốn để bác sĩ này khám cho mình nữa. Nhưng nghĩ lại chị Huệ đã có lòng tốt đưa mình đến. Thôi, nhìn vậy. Hứa Mỹ Dương đặt tay lên cổ tay cô, bắt mạch rồi dùng lực ấn xuống. Vài phút sau, Hứa Mỹ Dương hướng về phía chiếc giường bên cạnh, lạnh giọng nói. Lên đó nằm đi. Làm siêu âm. Chu Diêu liếc nhìn ra cửa một cái. Vương Huệ vẫn chưa quay lại. Cô đành cam chịu nằm lên giường. Hứa Mỹ Dương thao tác thô bạo, lực tay rất nặng, ấn cho Chu Diêu cảm thấy khó thở. Thậm chí còn cố ý ấn thật mạnh lên bụng vài cái. Chu Diêu lập tức nổi giận. Tôi không phải lần đầu đi khám thai. Lực tay thao tác bình thường căn bản không phải như thế này. Giọng nói trong trẻo vang lên trong văn phòng. Chu Diêu vung tay hất tay Hứa Mỹ Dương ra. Bà làm cái gì vậy? Hứa Mỹ Dương hét lên với cô. Cô có biết cái máy này đắt thế nào không? Làm hỏng rồi cô có đền nổi không? Chu Diêu lạnh lùng nhìn bà ta một cái, ngồi dậy, vùng bụng bị ấn cho đỏ bừng một mảng. Cô lờ mờ cảm thấy bụng dưới đau âm ỉ. Có đền nổi hay không không đến lượt bà lo. Bây giờ tôi không khám nữa. Tôi muốn đổi bác sĩ. Chu Diêu nén cơn khó chịu bước xuống giường. Hứa Mỹ Dương lập tức giễu cợt. Quả nhiên, loại đàn bà thích quyến rũ đàn ông đúng là khác biệt. Giọng điệu lớn thật đấy. Hơi tí là đòi đổi bác sĩ. Cô đi mà đổi đi. Chu Diêu cười lạnh. Tôi quyến rũ ai cơ? Quyến rũ đàn ông của bà à? Không ngờ cô trông dịu dàng thế kia mà lại có thể nói ra những lời như vậy. Cô còn nói không quyến rũ ai sao? Cô quyến rũ chỉ Huy Tưởng đấy thôi. Hứa Mỹ Dương nhướng mày, mắt trợn trừng như bóng đèn. Đúng là cái loại lẳng lơ ở trong thôn. Dỗ dành đàn ông không xuống nổi giường. Chỉ mong sao có thai thật nhanh để mau chóng sinh con củng cố địa vị chứ gì. Chu Diêu lùi lại một bước giữ khoảng cách với bà ta, đánh giá bà ta một lượt từ trên xuống dưới. Nhíu mày, bà thích Tưởng Triệu à? Tôi cạn lời luôn rồi đấy. Tưởng Triệu được săn đòn đến thế cơ à? Đến cả bà cô già mấy chục tuổi cũng vì anh ta mà ghen tuông. Hứa Mỹ Dương tức điên người, mắng chửi xối xả. Cô nói nhăng nói cuội cái gì đó. Nếu đã không phải, thế thì tôi mang thai con của Tưởng Triệu. Bà kích động như vậy làm cái gì? Chẳng lẽ bà cũng muốn mang thai con cho anh ấy à? Đúng là thần kinh. Sáng sớm ra đã bị một bà cô nhầm vào một cách vô lý. Hứa Mỹ Dương chỉ tay vào cô, những lời khó nghe còn chưa kịp mắng ra thì ngoài cửa vang lên tiếng của một phụ nữ. Dì ơi, mẹ cháu bảo Khúc Thục Nam xách đồ trên tay. Lời nói mới được một nửa thì nhìn thấy người trong phòng bệnh, sững sờ. Sao cô lại ở đây? Câu này là nói với Chu Diêu. Nhìn thấy người phụ nữ ở cửa, tôi còn gì mà không hiểu nữa. Đây là đang giúp Khúc Thục Nam chút giận đây mà. Hóa ra là vậy. Nhân viên y tế có thể dùng đặc quyền để làm khó sản phụ, phải không? Bây giờ tôi sẽ đến văn phòng lãnh đạo của các người hỏi cho rõ, xem rốt cuộc điều này được viết trong nội quy công việc nào. Hứa Mỹ Dương trái lại chẳng hề sợ hãi. Tôi không để lại bất kỳ bằng chứng nào. Viện trưởng cũng chẳng làm gì được tôi đâu. Để tôi xem cô có thể làm loạn đến mức nào. Bản thân không đoan chính, làm cho bụng to ra. Đứa trẻ này sinh ra có bị ngốc thì đó cũng là của báo thôi. Hứa Mỹ Dương ở khoa sản lâu như vậy nên hiểu rõ nhất lời nào có thể kích động phụ nữ mang thai. Khúc Thục Nam cũng thấy lời này quá khó nghe, kéo kéo cánh tay Hứa Mỹ Dương ra hiệu bà ta đừng nói nữa. Trong đầu Chu Diêu chỉ có một ý nghĩ: xử lý người đàn bà này. Quay đầu lại tát một nhát vào mặt Hứa Mỹ Dương. Vẫn thấy chưa đủ, túm lấy Hứa Mỹ Dương tát thêm mấy cái nữa. Khúc Thục Nam hoàn hồn, vứt đồ trong tay sang một bên, vội vàng lại kéo dì mình ra. Ba người giằng co thành một đoàn. Chu Diêu tuy đang mang thai, nhưng dù sao cũng lớn lên ở nông thôn, sức lực làm việc hàng ngày vẫn còn đó. Hai bên lao vào xô xát. Hứa Mỹ Dương định đẩy tay cô ra, vừa chạm vào bụng cô, Chu Diêu đã gào lên, cứu mạng với. Bác sĩ tác động vật lý người rồi. Hứa Mỹ Dương sợ hãi rụt tay lại. Chu Diêu hết xong vẫn thấy chưa hả giận, túm chặt lấy tóc Hứa Mỹ Dương, buông tay ra. Cô buông gì tôi ra mau. Khúc Thục Nam ở bên cạnh liều mạng muốn tách hai người ra, nhưng Chu Diêu nắm rất chặt, không hề lay chuyển.
Ngay lúc ba người đang khó phân thắng bại, thì ngoài cửa vang lên một tiếng kinh hô, các người đang làm cái gì thế này? Vương Huệ nhìn thấy Chu Diêu bị hai người bọn họ vây ở giữa. Để mặc họ tác động, mồ hôi lạnh lập tức chảy ra. Ba người dừng tay, sắc mặt Vương Huệ khó coi vô cùng. Các người là bác sĩ, sao có thể ra tay với một phụ nữ mang thai như vậy? Chị Huệ, chị nghe em giải thích. Là Chu Diêu ra tay trước. Hứa Mỹ Dương ở bên cạnh ôm nửa khuôn mặt bị cào xước, nói với Vương Huệ, là con danh này ra tay trước. Vương Huệ, tốt nhất bà đừng để bị nó lừa. Vương Huệ đầy vẻ không thể tin nổi nhìn Hứa Mỹ Dương. Mỹ Dương, tôi biết bà thương Thục Nam. Tôi cứ ngỡ chúng ta là bác sĩ, thì khi khám bệnh nên đối xử công bằng như nhau. Không ngờ bà lại coi như tôi nhìn lầm người rồi. Không chỉ ra tay với sản phụ, mà còn thốt ra những lời mắng chửi. Cái gì mà con danh? Đây là lời một bác sĩ nên nói với bệnh nhân sao? Cứ ngỡ Hứa Mỹ Dương chỉ là tính tình thẳng thắn chút thôi. Không ngờ rốt cuộc lại không cùng một hạng người. Chị cầm lấy tay chú Diêu, anh Diêu. Chị Huệ có lỗi với em. Bây giờ chị đưa em đi kiểm tra toàn thân. Phía sau, Khúc Thục Nam mặt đầy vẻ lo lắng. Hứa Mỹ Dương lườm Chu Diêu chảy mắt, hận không thể xé xác cô ra. Vương Huệ dắt tay Chu Diêu, nhưng lại phát hiện cô đứng im không nhúc nhích. Chị Huệ, có lẽ em không đi được nữa rồi. Chu Diêu cắn môi, nhìn xuống phía dưới chân mình. Vương Huệ cúi đầu. Trên chiếc quần màu nhạt của Chu Diêu là một mảng lớn màu sẫm. Trong không khí thoang thoảng mùi xì dâu. Mau gọi y tá đến đây mau lên.